Xin chào, tôi là Geshin Michael Ross và trước tiên tôi chỉ muốn nói xin chúc mừng vì kết thúc khóa học Lam Rim. Đó là một khóa học dài và tôi không biết, chúng ta thật may mắn rằng tất cả chúng ta phải ở trong nhà. Tôi đã ở trong nhà có lẽ trong gần 2 tháng. Tôi không biết nữa và tôi còn chưa thực sự đi ra khỏi nhà. Vì vậy các bạn biết đấy, tôi thậm chí không đi tới Đại học Sedona để ghi hình ở đó. Vì thế tôi đang ghi hình phần này ở nhà. Và các bạn, nó là một khóa tu dài và tôi không biết các bạn thì thế nào, nhưng với tôi nó là một dạng cơ hội tốt để có một khóa tu. Thành thật mà nói, cũng giống các bạn, tôi đã không thực hành hoàn hảo. Các bạn biết đấy, tôi đã không thiền định cả ngày, hay các bạn biết đấy, tôi cũng đã rất nhiều kem và tăng cân và xem vài chương trình của Netflix mỗi ngày. Nhưng nói chung nó là một khoảng thời gian tuyệt vời và khoảng thời gian rất may mắn khi chúng ta có thể phải có khóa tu Lam Rim tại nhà với nhau. Và chủ yếu là tôi muốn cảm ơn tất cả các bạn, những người đã giúp đỡ. Gần 100 người, hơn 100 người đã giúp cho khóa tu Lam Rim này thành hiện thực. Vị giám đốc lớn là Tim Lohrau ở Sedona, Arizona và là giám đốc điều hành của ACI. Và anh ấy đã làm việc cực kỳ chăm chỉ, vì thế tất cả các bạn nên gửi tới anh ấy những lời cảm ơn và chúc mừng. Và anh ấy thực sự đã sắp xếp mọi người, anh ấy đã có tất cả các ý tưởng cho việc thực hiện điều này như thế nào. Và anh ấy đã làm một công việc tuyệt vời, thực sự là một công việc tuyệt vời và nó đã giúp cho mọi người trên khắp thế giới. Vì vậy tôi thực sự rất biết ơn anh ấy và tôi cũng biết ơn tất cả các bạn, những bạn phiên dịch và những bạn khác đã làm việc trên khắp thế giới. Như tôi đã nói, tôi nghĩ rằng có hơn 100 tình nguyện viên, người đã giúp cho khóa Lam Rim này có sẵn trên khắp thế giới và tôi đã nhận được những lời bình luận tuyệt vời từ mọi người. Tôi đã nhận được những thư điện tử tuyệt vời từ rất nhiều người. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì điều đó. Cảm ơn các bạn đã thực hiện khóa tu Lam Rim này. Tôi nghĩ chúng ta rất may mắn khi chủ đề của khóa Lam Rim đã nói về sự vô thường và cái chết, và nó gần như là rất may mắn. Và rất nhiều người mất đi gia đình, rất nhiều người mất đi bạn bè đã viết cho tôi và họ đã có thể xem khóa Lam Rim, và khóa Lam Rim đã giúp họ vượt qua sự mất mát và những vấn đề của họ trên khắp thế giới. Vì vậy, một lần nữa tôi muốn cảm ơn ACI và Tim Lohrau cùng tất cả các bạn đã giúp đỡ. Ngày hôm nay kế hoạch của tôi chỉ là tóm lược lại mọi thứ. Chúng ta đã có một buổi hỏi đáp trước đó, nhưng tôi vẫn có nhiều câu hỏi mà các bạn đã gửi cho chúng tôi chưa được trả lời. Và tôi nghĩ tôi đã trả lời, tôi không biết nữa, 5 hoặc 6 câu hỏi trên toàn thế giới. Và sau đó tôi có một yêu cầu đặc biệt, chủ yếu từ Tim. Tôi nghĩ các bạn biết đấy, liệu tôi có thể nói về các điều kiện đặc biệt mà chúng ta cần để nhìn thấy tính không trực tiếp? Và làm thế nào cách tốt nhất mà chúng ta có thể thực sự có một cơ hội để nhìn thấy tính không trực tiếp? Và tôi đã nghĩ rất nhiều về điều này, bởi vì một trong những trải nghiệm quan trọng trong suốt thời gian đó là để thực sự nhìn thấy tất cả các thế giới hiện có, vô số các thế giới hiện có và tất cả các chúng sinh trên các thế giới đó. Và tôi nghĩ rằng nếu các bạn có trải nghiệm đó, nếu các bạn đã có trải nghiệm đó trong cuộc đời mình, thì điều gì đó giống như virus này, nó đặt tất cả trong một viễn cảnh khác nhau và các bạn ở trong một nơi khác về nó. Và vì thế, tôi nghĩ nó sẽ thật là tuyệt vời nếu nhiều người hơn có thể nhìn thấy tính không trực tiếp và có những trải nghiệm đó, và nó thay đổi cả cuộc đời của các bạn một cách hoàn toàn, thay đổi cách nhìn khó khăn của các bạn về cuộc sống. Nếu như các bạn biết đây không chỉ là một thế giới ở xung quanh và chúng ta không phải là những người duy nhất trải nghiệm những điều này. Và nếu như các bạn đã gặp một vị Phật, nếu các bạn đã biết Phật tồn tại, thì điều đó thực sự tuyệt vời. Vì vậy chúng ta sẽ nói về điều đó. Chúng ta sẽ nói một chút về những điều thiết thực các bạn có thể làm để có được trải nghiệm đó. Vì vậy 2 phần của ngày hôm nay, một là các câu hỏi mà chúng ta đã chọn từ rất nhiều các câu hỏi, và tôi xin lỗi, chúng tôi không thể trả lời tất cả các câu hỏi mà các bạn đã gửi, nhưng chúng tôi đã cố gắng chọn nhiều dạng các câu hỏi khác nhau từ khắp nơi trên thế giới. Vì vậy, và sau đó có thể khoảng một nửa số giờ chúng ta sẽ nói về
Các bạn biết đấy, làm thế nào để gia tăng cơ hội mà các bạn có thể nhìn thấy tính không trực tiếp và trải nghiệm này về những thế giới khác và bậc giác ngộ trực tiếp. Điều này có thể thay đổi toàn bộ cuộc đời các bạn, và những thứ như virus sẽ có một ý nghĩa khác đối với các bạn. Được rồi, đây là câu hỏi đầu tiên, và câu hỏi là một vài năm trước đây con đã có một cuộc phẫu thuật và tử cung của con bị cắt bỏ. Nhưng con có thể lưu trữ một số trứng của con và con có cơ hội nhờ người khác mang thai hộ. Con không chắc chắn nếu đây là điều đúng đắn để làm. Không, bởi vì đối với con dường như có lẽ cuộc phẫu thuật mà con đã trải qua là dấu hiệu rằng con không nên có con. Và con không nên lập gia đình. Và có thể con cũng chỉ nên tập trung vào phát triển tâm linh. Toàn bộ trải nghiệm này thực sự rất khó khăn đối với con về mặt tâm lý và cảm xúc. Và một vài hạt giống nào con có thể gieo để giúp con chữa lành từ điều này. Vì thế, các bạn biết đấy, tôi đã nghĩ về câu trả lời này. Và tôi nhớ ra vài thứ. Tôi nhớ rằng thời điểm ngay trước khi tôi thực hiện khóa tu 3 năm của mình, tôi nghĩ tôi đã kể câu chuyện này trước đó. Ngay trước khi tôi thực hiện khóa tu 3 năm của mình, tôi đã có buổi nói chuyện. Tôi nghĩ là ở thành phố New York. Và ai đó hỏi tôi về việc phá thai, các bạn biết đấy. Và tôi đã nói được rồi, trong niềm tin đạo Phật cổ xưa, giáo lý của Đức Phật tối cao. Bài giảng nói rằng Niyajsepa là định nghĩa của sát sinh, là giết một người hoặc bào thai người sau khi thụ thai. Vì vậy, trong đạo Phật, sự thụ thai được xem như là một sự sống. Và chính bản thân tôi cũng đã tham gia vào một việc phá thai khi tôi còn ở đại học. Vì thế với tôi nó là một câu hỏi rất quan trọng. Và do vậy tôi đã có một buổi nói chuyện giống như thế ở New York trước khi tôi thực hiện khóa tu 3 năm của mình vào năm 2000. Và khi tôi đã kết thúc khóa tu, tôi đoán là vào khoảng một năm sau, tôi được mời quay lại New York để nói chuyện lần nữa. Và tôi nhớ nó là một trung tâm tâm linh rất đẹp ở Manhattan. Và họ có một nơi rộng và họ có một phòng chờ rất đẹp. Và các bạn biết đấy, tôi vừa mới ngồi xuống một chiếc ghế rất thoải mái và nó rất là đẹp với ánh sáng mặt trời chiếu vào và một căn phòng rất đẹp. Và sau đó bé gái này bước vào phòng và cô bé đi từ cửa này sang cửa khác. Và cô bé vừa bước vào và tôi không biết, cô bé có thể là 4 hay 5 tuổi và cô bé ấy nhảy múa khắp căn phòng. Nó nhìn giống như cô bé mặc một bộ váy ballet hay gì đó, và nó thực sự đẹp. Nó giống như là một trải nghiệm huyền bí khi ngồi ở đó. Và tuyệt đẹp, gần giống như một thiên thần nhảy múa khắp căn phòng. Và tôi giống như là, trời ơi đẹp quá. Và sau đó mẹ cô bé bước vào và mẹ cô bé trông thấy tôi và cô ấy thì wow. Và tôi thì giống như xin chào, và cô ấy nói con phải nói với thầy vài điều với xin Michael. Tôi nói gì cơ? Và cô ấy nói thầy biết đấy, trước khi thầy thực hiện khóa tu 3 năm, thầy đã có buổi nói chuyện về sự phá thai. Và con đã mang thai lúc đó, và bởi vì thầy nên con đã không phá thai. Và con có bé con này, cô bé mà thầy vừa trông thấy đã được sống nhờ vào bài giảng của thầy. Và đó là điều quý giá nhất trong cuộc sống của con, trong toàn bộ cuộc đời con. Đây là điều quý giá nhất và con chỉ muốn cảm ơn thầy vì điều đó. Và sau đó tôi đã có suy nghĩ trong đầu. Các bạn biết đấy, tôi nói, đấy, nếu tôi đã không làm bất cứ điều gì tốt trong cả cuộc đời của tôi, thì đó là một điều tốt tôi đã làm. Các bạn biết đấy, chắc chắn tôi đã làm cho một ai đó thật sự hạnh phúc. Và thầy của tôi, khi tôi hỏi thầy ấy về phá thai, thầy đã nói những điều đó. Các bạn biết đấy, thầy ấy đã nói 2 điều. Thầy nói, trước hết, đó là một kiểu giết người kỳ lạ, bởi vì người kia không có cơ hội để tự vệ.
Các bạn biết đấy, nếu các bạn đi bộ xuống đường đến nhà của người hàng xóm và các bạn cố gắng để giết người hàng xóm, các bạn biết đấy, ít nhất người hàng xóm có thể cố gắng chống trả các bạn và họ bảo vệ chính họ. Nhưng một đứa trẻ trong tử cung, chúng không thể nào bảo vệ chính chúng. Và vì vậy, thầy ấy đã nói, theo ý kiến của thầy ấy, điều này thật không công bằng khi người kia không có cơ hội để chống trả. Và sau đó thầy ấy nói, nhưng điều tồi tệ nhất là các bạn đã ngăn cản một sự sống từ việc có được một thân người. Các bạn biết đấy. Và tôi đã chưa bao giờ nghe điều đó trước đây. Và thầy ấy đã nói, vâng, một ai đó có thể sử dụng cơ thể đó. Các bạn biết đấy, một ai đó sẽ thật sự cần thân người đó. Và nếu sự sống có thể có một thân người, nếu các bạn có thể khiến một sự sống có một thân người thì điều đó không thể tin được. Nó là món quà tuyệt vời nhất các bạn có thể tặng cho bất kỳ con người nào, cho bất kỳ người nào, bất kỳ sinh vật sống nào, là để giúp họ có được một cơ thể mới, giúp họ có được một cơ thể. Vì vậy, tôi đã suy nghĩ về những gì thầy ấy nói, tôi đã suy nghĩ về hai điều đó khi tôi đang đọc câu hỏi này. Các bạn biết đấy, nhiều người nói khi có điều gì đó không ổn, các bạn biết đấy. Ví dụ, khi một đứa trẻ chết hoặc một cái gì đó, họ nghĩ, có thể nó là một dấu hiệu mà tôi không nên có một gia đình và thay vào đó tôi nên có một đời sống tâm linh. Ở đây có nói thay vì tôi có nên tập trung vào sự phát triển tâm linh của mình không? Vì vậy, tôi nói nó khá trái ngược, các bạn biết đấy. Thầy của tôi đã có một học trò khác. Tôi nhớ thầy ấy có một loại học trò thường hay giận dữ và không hạnh phúc và nhiều vấn đề về chi phí. Và tôi đã quan sát thầy. Thầy đã giúp đỡ người học sinh này gặp người bạn đời và thầy ấy khuyến khích họ kết hôn theo cách này. Và họ đã có con. Và sau khi họ có con, tôi đã quan sát thấy người này thay đổi hoàn toàn. Các bạn biết đấy. Họ đã biết tất cả các kinh điển và họ đã biết tất cả Lam Rim và họ là học trò rất giỏi. Nhưng sau khi họ có con, nó đã dạy họ lòng từ bi, tôi nghĩ thế. Và tôi đã luôn luôn nghĩ thầy của tôi phải lên kế hoạch cho toàn bộ điều này. Vì vậy tôi nghĩ, theo tôi, nếu các bạn chọn có con, và nếu các bạn nghĩ đó là cách các bạn sẽ sống, điều đó thì tốt cho các bạn. Tôi nghĩ rằng nó sẽ là sự thực hành tâm linh rất tốt. Tôi nghĩ nó sẽ là một sự thực hành tâm linh rất sâu sắc. Vì vậy, các bạn biết đấy, điều này rất nhiều trong truyền thống Bồ Tát. Và nhân đây, khóa Lam Rim số 36, khóa mà sẽ được tổ chức trong tháng 7, các bạn biết đấy. Chúng tôi sẽ tổ chức trực tuyến lần nữa, bởi vì các bạn biết đấy, chúng tôi có thể chưa đi đâu được từ Mỹ. Vì vậy, các bạn biết đấy, chúng tôi sẽ nói về Bồ Đề Tâm. Và Bồ Đề Tâm nghĩa là ước muốn thật sự để giúp đỡ tất cả chúng sinh. Và nếu các bạn có thể thấy tính không trực tiếp, thì Bồ Đề Tâm của các bạn là một trải nghiệm hoàn toàn khác. Đó là một trải nghiệm hoàn toàn khác. Vì vậy, chúng tôi sẽ nói về điều đó. Nhưng theo ý kiến của tôi, nếu các bạn có con, và nó không dành cho tất cả mọi người. Ví dụ như tôi chưa có con, nhưng nếu các bạn có con, nếu các bạn có khả năng có con, thì nó có lẽ là một thực hành tâm linh rất cao. Nó có lẽ là một thực hành tâm linh rất tốt dành cho các bạn. Tôi sẽ suy nghĩ về nó một cách cẩn thận. Nó là một trách nhiệm rất lớn, nhưng tôi thực sự nghĩ nó có thể mở rộng trái tim các bạn rất nhiều, và tôi sẽ không cho nó là một dấu hiệu chỉ bởi vì các bạn đã có một cuộc phẫu thuật này mà các bạn không nên có con. Tôi nghĩ nếu chúng ta đã sống giống như thế, chúng ta sẽ chẳng làm bất cứ điều gì cả. Vì thế các bạn biết đấy, nếu các bạn ao ước có con thì tôi nghĩ hãy dũng cảm và biến điều đó thành thực hành tâm linh của các bạn. Nó chắc chắn là một thực hành tâm linh các bạn có thể làm. Vì vậy, tôi nên làm gì? Tôi có thể gieo một vài điều gì để phục hồi từ phẫu thuật này? Và tôi đã có câu
câu hỏi này rất nhiều lần từ phẫu thuật tương tự. Và tôi có thể nhớ, tôi không biết, hơn 20 năm trước, ai đó từ Ireland tới gặp tôi. Tôi nhớ và tôi đang dạy ở Vienna. Và tôi nhớ một người tới tìm tôi và hỏi câu hỏi này: con có thể chữa lành khỏi dạng phẫu thuật này, dạng trải nghiệm này như thế nào? Và tôi đã động viên cả hai vợ chồng, đó là một cặp vợ chồng. Tôi đã khuyến khích cả hai tới bệnh viện làm tình nguyện viên trong một bệnh viện nhi. Và ngày nay, điều này thì hơi khó khăn hơn. Có thể các bạn phải có một số huấn luyện, các bạn phải được sự cho phép, các bạn phải vượt qua một số câu hỏi về an toàn và những điều giống như thế. Nhưng nếu các bạn có cơ hội làm công việc tình nguyện trong một bệnh viện nhi, và hãy xem này, các bạn có lẽ sẽ không là bác sĩ, và các bạn có lẽ thậm chí sẽ không là y tá. Họ có thể sẽ yêu cầu các bạn đi lau sàn nhà hay thứ gì đó tương tự như thế, và họ đã làm như thế. Họ chỉ đã làm một lần một tuần vào cuối tuần. Họ rất bận rộn, họ có công việc kinh doanh của riêng mình. Nhưng vào cuối tuần họ luôn luôn đi, và họ đã làm tình nguyện tại bệnh viện nhi. Và cuối cùng thì với chứng của cô ấy, họ đã có một đứa con khác. Họ đã có đứa con thứ hai, và tôi nhớ họ gọi cô bé là Thiên Thần. Và vì thế tôi nghĩ đó sẽ là một điều rất tuyệt vời để làm tình nguyện viên, để làm điều gì đó cho trẻ em, đặc biệt những trẻ em không được khỏe. Thầy của tôi đã muốn làm sạch những hạt giống xấu từ việc phá thai tôi đã có ở trường đại học, và thầy ấy khuyến khích tôi bắt đầu một nhóm học tập Pháp dành cho trẻ em, và chúng tôi đã làm. Và tất nhiên những bậc phụ huynh, ít nhất một phụ huynh đã ở đó mỗi lần chúng tôi gặp, và chúng tôi đã làm thế trong 15 năm. Và đó là một nhóm đáng ngạc nhiên, đó là một cơ hội kinh ngạc. Và tôi nghĩ nó đã làm thay đổi những hạt giống của tôi. Tôi nghĩ đó là những hạt giống tuyệt vời mà tôi đã có từ việc đó. Vì thế đó là cách tôi sẽ giải quyết vấn đề của các bạn. Đây là một câu hỏi khác từ Đài Loan, và về cơ bản người này đã nghiên cứu thiền Vipassana. Họ cũng đã thực hành yoga Niguma. Và rồi bởi vì họ đã đóng cửa tất cả các phòng thiền, họ không thể tới thiền theo nhóm được nữa. Và họ đã bắt đầu học khóa học trực tuyến, và họ đã học một vài loại thiền định trong khóa học trực tuyến bánh xe luân hồi. Và họ cảm giác như thiền Vipassana mà họ đã thực hành rất hữu ích đối với họ. Và họ cũng cảm thấy thích những loại thiền mà họ đã thực hành trong suốt khóa Lam Rim và trong suốt khóa học bánh xe luân hồi cũng rất có ích đối với họ. Vì thế, họ băn khoăn liệu hai loại thực hành này có xung đột với nhau không? Thực hành cả hai có ổn không? Và nó là một loại câu hỏi hay, bởi vì tôi đã nghiên cứu thiền, tôi đã học thiền ở châu Á. Các bạn biết đấy, những trải nghiệm thiền đầu tiên của tôi là ở châu Á. Và tôi cùng với một nhóm các thầy tu, và chúng tôi đã có cơ hội đi tới, tôi không biết nữa, có khoảng 50 thầy tu, và chúng tôi đã có cơ hội đi tới lớp học thiền, một khóa 10 ngày, và họ nói giáo viên đó rất tốt, giáo viên từ Miến Điện, và ông ấy từng là một doanh nhân, và ông ấy đã nghiên cứu thiền, và một trong những thầy tu, giống như vị sư chủ trì nói, tôi nghĩ ông ấy đang dạy thiền rất hay, và tôi nghĩ tất cả chúng ta nên đi. Vì vậy, chúng tôi đã đi 50 thầy tu, khoảng 50 người trong chúng tôi đã tham gia khóa học kéo dài 10 ngày, và giảng viên là thầy Wenka, được chứ? Vậy nên, đó là người sáng lập thiền Vipassana, và tôi đã may mắn khi tôi đoán trải nghiệm thiền lớn đầu tiên của tôi là học với thầy Wenka trong 10 ngày. Một khóa học thiền Vipassana điển hình 10 ngày trong im lặng.
và không có thư điện tử và những thứ giống như thế, và tôi đã có thời gian tuyệt vời và nó thật sự đã dạy tôi giá trị của thiền định. Và tôi nghĩ hầu hết các thầy tu đã đến, họ cũng có một trải nghiệm tuyệt vời. Vì vậy các bạn biết đấy, và cuối cùng thầy ấy đã qua đời, nhưng người ta vẫn đang dạy hệ thống Vipassana của thầy ấy. Và vì vậy tôi nghĩ nó thật tuyệt vời, tôi nghĩ nó là giới thiệu tuyệt vời về thiền định. Tôi nghĩ nó rất ngọt ngào, và tôi nghĩ nó có thể rất có ích để học cách ngồi, học cách tập trung. Tôi đang nghĩ về John Brady, người đứng đầu của, như các bạn biết đấy, của tất cả các dự án đầu vào để lưu giữ những cuốn sách cổ, và nhân tiện thầy Văn Ca cũng đã rất tích cực trong việc lưu giữ những cuốn sách cổ. Và John Brady, khi tôi gặp anh ấy đang nghiên cứu thiền Zen, anh ấy đã nghiên cứu với một trong những giáo viên dạy Zen tốt nhất ở Hoa Kỳ, một giáo viên Nhật Bản. Và tôi luôn luôn cảm thấy như nó đã giúp việc thực hành thiền Zen của John rất nhiều, rằng anh ấy đã học cách ngồi, anh ấy đã học cách tập trung tâm trí của mình, và rồi anh ấy đã đến với ACI, anh ấy đã học Lamrim, và anh ấy đã học nội dung. Các bạn biết đấy, giống như là, vì vậy tôi sẽ thường xuyên nói giống như Vipassana và Zen hay thiền siêu Việt. Tôi nghĩ chúng rất tốt, chúng có thể rất tốt cho việc học cách tập trung tâm trí của các bạn và học cách ngồi yên lặng, và chúng rất có giá trị cho điều đó. Nó giống như phát triển một cái kính hiển vi rất tốt hay một kính viễn vọng rất tốt. Như các bạn có được, nó giúp các bạn xây dựng công cụ của các bạn. Và rồi các bạn biết đấy, những người thầy Lamrim, thầy Tsongkhapa và tất cả những người đó, họ nói, được rồi, các bạn phải đặt điều gì đó trước kính viễn vọng. Các bạn biết đấy, thật không tốt khi chỉ giữ một cái kính viễn vọng trong nhà của các bạn nếu các bạn không có thứ gì đó để nhìn với cái kính viễn vọng. Vì vậy tôi nghĩ tất cả những loại thiền truyền thống đó, Vipassana, Zen, thiền siêu Việt, chúng có thể giúp các bạn phát triển cái kính viễn vọng của các bạn, khả năng tập trung tâm trí của các bạn, và rồi nó rất quan trọng để học Lamrim, nên các bạn phải có thứ gì đó để nhìn vào. Nó như là những ngôi sao trên bầu trời, các bạn biết đấy, tất cả những chủ đề đó, tất cả những môn học đó trong Lamrim, chúng giống như là những ngôi sao trên bầu trời, và chúng thật không thể tin được, chúng thật tuyệt vời. Vì vậy tôi nghĩ đó là một sự kết hợp tốt, học cách tập trung tâm trí của các bạn, học cách sửa chữa tâm trí, và rồi học Lamrim sẽ cho các bạn điều gì đó để tập trung vào. Có một truyền thống thiền, các bạn biết đấy, tôi đã đến rất nhiều lớp học yoga trên thế giới. Khi tôi mới bắt đầu tập yoga, chính xác là 20 năm trước, tôi nói với thầy dạy yoga của tôi, thầy biết đấy, tôi đi lại rất nhiều, như vậy tôi không biết liệu rằng tôi có thể tập yoga mỗi ngày không? Và họ nói, không, nó hoàn hảo đi sư Michael. Nếu bạn đang đi lại nhiều, thì mỗi khi bạn đến một thành phố mới, chỉ cần tìm kiếm trên mạng phòng tập yoga gần nhất và đến lớp học, và rồi bạn sẽ có được nền tảng tuyệt vời trong yoga. Bạn sẽ học với giáo viên giỏi trên khắp thế giới, và bạn sẽ có cơ hội để tìm loại yoga mà thật sự thích hợp với bạn. Vì vậy tôi đã nghe theo lời khuyên đó. Tôi đã tham gia hàng trăm lớp yoga từ nhiều nơi khác nhau trên thế giới, từ một số những giáo viên yoga giỏi nhất trên thế giới, và cũng từ một vài giáo viên yoga tệ nhất trên thế giới. Và điều đó tôi có thể nói là có rất nhiều loại thiền định lạ. Các bạn biết đấy, rất nhiều người dạy yoga không bao giờ thật sự được đào tạo về thiền, và họ sẽ dạy một số loại thiền, loại mà phổ biến. Tôi nghĩ nó không thuộc về một truyền thống mạnh mẽ. Vì vậy tôi nghĩ nó là, nếu các bạn chưa thiền, hoặc nếu bạn chưa có truyền thống tốt, tôi nghĩ truyền thống thiền định của Lamrim thì cực kỳ tốt và cực kỳ quan trọng. Và chúng ta sẽ nói về việc làm thế nào để sử dụng nó để nhìn thấy tính không, bởi vì các bạn cần kính viễn vọng đó để thấy tính không trực tiếp.
Và tôi không nghĩ các bạn có thể đạt được nó một cách dễ dàng. Ví dụ, nếu các bạn chỉ mới bắt đầu thiền trong các phòng tập yoga, các bạn biết đấy, nó thì kiểu như 5 phút thiền trước khi các bạn tập yoga. Nó không đủ, nó sẽ không đủ để sử dụng nó cho những điều quan trọng nhất. Nhưng các bạn biết đấy, tôi nghĩ nếu các bạn đã có một nền tảng Vipassana tốt, tôi nghĩ nó có thể rất hữu ích. Vì vậy, hãy sử dụng điều đó, phát triển kính viễn vọng của các bạn, và rồi các bạn phải sử dụng nó vào điều gì đó quan trọng. Và bạn phải sử dụng nó vào điều gì đó sẽ giúp các bạn và những người khác một cách tối thượng. Và đó là Lam Rim. Và tôi chưa thấy những loại ngôi sao đó trong những truyền thống thiền định khác. Tôi chưa thấy những thứ đó để thiền về trong những truyền thống khác. Nhưng công cụ các bạn có thể mài sắt trong những truyền thống khác và rồi mang nó đến với việc thực hành Lam Rim của các bạn. Được rồi, đây là một số câu hỏi từ Việt Nam, 3 câu hỏi tuyệt vời từ Việt Nam. Các bạn Việt Nam, các bạn thật tuyệt vời. Tôi biết anh Bình và rất nhiều người khác đang giúp đỡ ở Việt Nam để dạy mọi người, và tôi nghĩ thật tuyệt vời khi nhóm người Việt Nam trở nên mạnh mẽ như thế nào. Tôi nghĩ là hơn 10.000 người. Và việc thực hành của các bạn nghe có vẻ rất tuyệt, và mỗi khi tôi đến đó, nó thật tuyệt. Được rồi, đây là một câu hỏi khác. Thầy đã nói về việc mọi người muốn trở thành một vị Phật như thế nào, và Thầy đã nói về nghiệp mà chúng ta phải tạo để trở thành Phật. Nhưng trong đời sống hàng ngày của chúng con có những điều khác phải làm, như kiếm tiền cho gia đình, chúng con phải đảm bảo sức khỏe của gia đình, chúng con phải chăm sóc sức khỏe chính bản thân chúng con có những mối quan hệ mà chúng con phải chăm sóc. Và câu hỏi của con là, nếu con có một căn bệnh nặng hay con gặp một số vấn đề tài chính, con nên tập trung vào những vấn đề này và giải quyết chúng trước, hay con nên tập trung hơn vào việc trở thành một vị Phật và giữ điều đó như sự tập trung chính của con, hay liệu có thể làm cả hai cùng lúc? Và tôi nghĩ câu trả lời của tôi đặc biệt trong những giáo lý cao hơn, và chúng ta sẽ nói về điều đó trong những giáo lý cao nhất của Đạo Phật. Vajrayana, Kim Cương Thừa. Theo Đạo Kim Cương, chúng ta được dạy để sử dụng mọi thứ như một phần của sự thực hành của chúng ta. Vì vậy, những vấn đề tài chính, những virus trên khắp thế giới, các bạn biết đấy, việc chăm sóc gia đình của chúng ta. Tôi chỉ trong suốt thời gian virus, tôi đã có một chuyện rất buồn đã xảy ra trong nhà tôi. Chúng tôi có một chú chó trong nhiều năm, và nó đã qua đời trong thời gian virus. Không phải từ virus mà chỉ là nó đã rất già, và nó đã rất buồn, cực kỳ buồn và rất khó khăn cho tôi và Veronica. Và vì vậy, trong những giáo lý cao nhất của Đạo Phật, các bạn biết đấy, điều đó được gọi là Đạo Kim Cương hay Kim Cương Thừa. Những giáo lý đó thì thú vị, bởi vì chúng đã bắt đầu khi những người kinh doanh lớn và những nhà chính trị lớn này, họ đã đến gặp Đức Phật. Và họ đã nói, Ngài biết đấy, Ngài có thể dạy chúng con một vài loại đạo Phật mà sẽ giúp chúng con. Ngài biết đấy, chúng con không có thời gian để trở thành những thầy tu. Chúng con không thể ngồi trong rừng hành thiền. Chúng con có gia đình để chăm sóc. Chúng con có các việc kinh doanh để chăm sóc. Chúng con đang chăm sóc toàn bộ các quốc gia hay toàn bộ các thành phố. Ngài có thể dạy chúng con một số loại siêu đạo Phật mà chúng con có thể trở thành Phật không? Mà không phải trở thành một thầy tu. Chỉ như một người có gia đình, hay như một người kinh doanh, hay như một nhà chính trị. Có cách nào mà chúng con có thể trở thành một vị Phật không? Và Đức Phật đã cho họ những giáo lý tuyệt vời này, được gọi là Kim Cương Thừa hay Đạo Kim Cương. Và tôi nghĩ khi các bạn nghiên cứu nhiều hơn và nhiều hơn, các bạn sẽ thấy, ví dụ những học trò mà đã yêu cầu Đức Phật dạy kinh Năng Đạo Kim Cương, ví dụ
đã có một người mà là một doanh nhân lớn, và có một người khác, người là một nhà chính trị, và Đức Phật đã dạy những gì tôi nghĩ là lời dạy quý giá nhất mà Ngài từng dạy, Kinh Năng Đoạn Kim Cương, đến những người này, chủ yếu bởi vì hai người này. Và vì vậy, vâng, các bạn biết đấy, Đạo Phật không chỉ dành cho những thầy tu và những nữ tu. Tôi không biết làm thế nào chúng ta đã bắt đầu nghĩ giống như thế. Tôi không nghĩ nó là ý tưởng Đạo Phật, nhưng ý tưởng Đạo Phật thì đặc biệt nếu các bạn có thể đi vào Đạo Kim Cương, những giáo lý cao hơn, và rồi việc chăm sóc gia đình, việc vật lộn để chăm lo tài chính của các bạn biết đấy, buổi sáng nay tôi đã dành phần lớn buổi sáng trên mạng học cách đặt hàng tạp hóa qua mạng, bởi vì tôi không được phép ra ngoài, và vì thế tôi có thể trở thành người mua sắm đồ tạp hóa tại nhà của chúng tôi, bởi vì Veronica không thể làm điều đó trên mạng. Vì thế nó rất vui, và vì thế tôi đang học rất nhiều. Các bạn biết đấy, đầu tiên tôi đang nghiên cứu Chandrakirti, và rồi tôi đang nghiên cứu Purana, và rồi tôi nghiên cứu một chút của Ngài Vasubandhu, và rồi tôi học mua hàng tạp hóa qua mạng, và chúng kết hợp với nhau rất tốt rồi chứ. Chúng thực sự kết hợp rất tốt với nhau. Vì vậy, đừng bao giờ nghĩ rằng có một cuộc sống bình thường và có một cuộc sống tâm linh, rằng chúng tách biệt. Không phải vậy. Các bạn đang bỏ lỡ một cơ hội tuyệt vời để trở thành một vị Phật, được chứ? Được sống trong một thế giới bình thường thì có lẽ là cơ hội tốt nhất để trở thành một vị Phật. Việc có một gia đình, có một công việc, đó có lẽ là cơ hội tốt nhất để trở thành một vị Phật. Nếu các bạn, đặc biệt nếu các bạn có thể đi vào những giáo lý cao hơn, Kim Cương Thừa hoặc là Đạo Kim Cương, và câu hỏi tiếp theo đến từ Việt Nam. Vâng, nó giống như là làm thế nào con có thể có được những giáo lý cao hơn, những giáo lý Đạo Kim Cương? Có 3 yêu cầu với những giáo lý bí mật, và có 3 yêu cầu nổi tiếng, và trong thực tế là tôi đã chỉ vừa mới dạy chúng một vài ngày trước. Vì thế, nó còn mới trong tâm trí của tôi. Đầu tiên là nghĩa là các bạn phải học Lam Rim, được chứ? Các bạn phải giỏi Lam Rim. Nó giống như là 18 khóa học của ACI. Các bạn phải bắt đầu với điều đó. Trong thực tế, nó là bắt buộc. Các bạn không thể bắt đầu với những giáo lý cao hơn. Các bạn không thể đi vào những giáo lý đó trừ khi các bạn đã thành thạo Lam Rim. Trung Long Thiên Lam, các bạn phải sử dụng Lam Rim để làm dịu tâm trí của các bạn, và làm dịu nó, và sẵn sàng để nhận những giáo lý cao hơn. Đó là điều đầu tiên. Điều thứ hai gọi là nghĩa là nghi lễ bí mật bên trong, được chứ? Nghi lễ bí mật bên trong dành cho Đạo Kim Cương. Những người đã có thể hoàn thành những việc nghiên cứu Lam Rim của họ, hoặc 18 khóa học ACI của họ, thì họ được ban cho 4 phước lành khác nhau, có 4 nghi lễ khác nhau, trong đó họ nhận được 4 hạt giống được gieo trồng trong tâm trí của họ. Các bạn biết đấy, vì thế các bạn có thể nói đó là một sự trao quyền, nhưng nó có 4 phần khác biệt, và mỗi phần trao quyền đó sẽ tạo ra một phần của Phật. Và nếu các bạn nhận 4 hạt giống đó, thì trong cuộc đời đó các bạn có thể trở thành một vị Phật. Vì thế nó rất quan trọng để hoàn thành Lam Rim. Nhiều người đến và nói với tôi, thầy biết đấy Gisela, con không có thời gian để học 18 khóa học. Thầy biết đấy, con không muốn học 18 khóa. Con có thể chỉ bắt đầu với siêu phẩm của Đạo Phật không? Thầy biết đấy, con có thể bắt đầu với Đạo Kim Cương không? Và trong một vài trường hợp trong cuộc đời của tôi đã nghĩ người này dường như đặc biệt, và tôi sẽ cố gắng, tôi sẽ để người này bắt đầu với những giáo lý của Đạo Kim Cương, và nhân tiện là 18 khóa học khác. Vì vậy, 18 khóa học thêm trong chương trình giảng dạy ACI có 18 khóa học nền tảng mà hầu hết các bạn biết về nó.
Và sau đó có 18 khóa học cao hơn. Điều đó yêu cầu loại chuẩn bị này. Vì vậy các bạn biết đấy, rồi tôi đã cho phép một vài người học những khóa đó hoặc tham gia khóa học đó mà không cần hoàn thành 18 khóa học ACI. Và các bạn biết đấy, bây giờ tôi đã 67 tuổi, tôi đã giảng dạy gần 50 năm và tôi có thể nói rằng những người không chuẩn bị với 18 khóa học, 18 khóa ACI, 9 trong 10 người đã thất bại. Họ thất bại trong các khóa học đạo kim cương. Vì vậy, tôi có thể nói, từ nhiều năm kinh nghiệm, tôi đang không giúp các bạn và nó không tốt cho các bạn nếu tôi cho các bạn học tắt. Hoặc tôi nói các bạn không phải học 18 khóa nền tảng. Các bạn biết đấy, các bạn phải học chúng và rồi các bạn sẽ thành công. Rồi thì các bạn có thể bắt đầu với những giáo lý đạo kim cương của các bạn và các bạn sẽ thành công. Bây giờ người này nói, làm thế nào con có được những giáo lý này sau khi con hoàn thành 18 khóa ACI? Vâng, sau đó các bạn biết đấy, nói chuyện với giáo viên ACI của các bạn. Các bạn luôn có thể viết thư cho Tim LaHowe tại trụ sở chính ACI, một văn phòng tại nhà. Và đã có nhiều người ở nhiều quốc gia họ nói chúng tôi sẵn sàng. Ví dụ ở Mexico, chúng tôi có một nhóm ACI tuyệt vời. Họ đã nghiên cứu ở đó 18 khóa học và sau đó họ đã liên lạc với văn phòng tại nhà và họ nói chúng tôi có thể có một số khóa học đạo kim cương ở đây không? Và Tim đã sắp xếp nó và họ đã làm rất tốt. Những người học viên này thực sự đã làm rất tốt với những khóa học đạo kim cương. John Brady đã đến đó, Thượng tọa Ellie đã đến đó, Tim đã đến đó, nhiều người đã đang giúp để dạy các khóa học đạo kim cương. Vì vậy, hoàn thành 18 khóa học của các bạn và nếu các bạn làm tốt việc này, các bạn sẽ có đủ những hạt tốt. Lúc đó, Tim sẽ phải gửi cho các bạn một giảng viên đạo kim cương giỏi được chứ. Tôi sẽ chỉ trả lời thêm một câu hỏi. Hãy xem ở đây nào. Vâng, được rồi. Một câu hỏi cuối cùng. Câu hỏi này thực sự từ Mexico. Vì vậy, khi chúng ta thực hành thiền định ACI, sau đó chúng ta sẽ có những bước sơ bộ này. Các bạn biết đấy, Yelatuni nó được gọi là 7 bước thiền sơ bộ và một cách cá nhân. Khi mọi người bắt đầu đi qua 7 bước đó, tôi gần như lạc lối. Giống như tôi thì có lẽ tôi đang theo dõi hơi thở của mình và tâm trí tôi bắt đầu tự hỏi và các bạn biết đấy, nó khó cho tôi. Ví dụ, một trong những bước đó, các bạn được cho là cúng dường cho người thầy của các bạn. Vì thế các bạn biết đấy, khi tôi theo dõi GC Michael trên video livestream và sau đó thầy ấy đang ngồi ở đó trong 5 phút và tôi đoán thầy ấy đang cúng dường cho người thầy của thầy ấy. Tôi bỏ lỡ nó. Các bạn biết đấy, trong 4 phút tôi không thật sự nghĩ về việc cúng dường người thầy của tôi. Và điều đó nhắc tôi nhớ đến một người thầy mà tôi biết. Và thầy ấy là một người thầy tuyệt vời. Và tôi cũng đã nhận nhiều lời giảng từ thầy. Và khi thầy đi máy bay, các bạn biết đấy, họ cất cánh và sau nửa giờ, họ phục vụ mọi người thức ăn của họ. Và thầy di chuyển rất nhiều trên máy bay. Và tôi đã trò chuyện với trợ lý của thầy. Và trợ lý của thầy đã cười. Tôi nói cho anh ấy biết thầy thực hiện cúng dường đồ ăn như thế nào. Bạn biết đấy, những lời cầu nguyện thầy đã dùng là gì? Bởi vì có nhiều lời cầu nguyện nổi tiếng mà chúng ta thường dùng để cúng dường thức ăn. Và tôi đã nói, những lời cầu nguyện nào thầy ấy thích dùng. Và người trợ lý của thầy đã cười. Anh ấy nói, bạn không muốn ở trên một chiếc máy bay với thầy đâu. Bạn không muốn làm điều đó.
đó, đừng làm điều đó, Jason Michael. Và tôi kiểu như tại sao? Và anh ấy đã nói, bạn biết đó, nếu nó là một chuyến bay 2 giờ thì sau nửa giờ họ mang đồ ăn và thầy bắt đầu cúng dường những lời cầu nguyện của mình. Thầy bắt đầu cúng dường đồ ăn và tôi là trợ lý của thầy, tôi đang ngồi kế bên thầy. Tôi cũng phải tập trung vào những lời cầu nguyện cúng dường và thầy sẽ cầu nguyện cúng dường trong 1 tiếng rưỡi. Và chúng tôi sẽ không ăn thức ăn và tiếp viên sẽ tới và nói được rồi, chúng ta đang hạ cánh. Tôi phải cất thức ăn lại. Tôi rất tiếc vì bạn không thích thức ăn. Và các bạn biết đấy, bạn của tôi nói, tôi không biết làm thế nào thế có thể tập trung trong 1 tiếng rưỡi đồng hồ cúng dường chỗ nghỉ ý này hay thứ gì đó. Tôi không biết làm thế nào thế có thể làm điều đó. Và vì thế tôi đoán đó là câu trả lời của tôi về khi các bạn thực hiện 7 bước mở đầu. Nếu thời gian chưa tới, các bạn biết đấy. Nếu tôi đi theo một người thầy khác, người đang dẫn thiền, thì tôi sẽ chỉ đi sâu vào cúng dường chẳng hạn. Tôi sẽ bắt đầu cúng dường tới người thầy của tôi. Tôi không biết một miếng trái cây trong tâm trí tôi. Vì thầy của tôi thích trái cây và trong tâm trí tôi sẽ cúng dường một quả táo và tôi sẽ nghĩ về nó và làm nó trở nên đẹp và tôi sẽ cúng dường quả táo này. Và rồi nếu người dẫn thiền vẫn đang thực hiện việc cúng dường được chứ, thì tôi sẽ bắt đầu thực hiện cúng dường Phổ Hiền Bồ Tát. Thì các bạn sẽ làm đầy toàn bộ bầu trời với hoa hồng và các loài hoa khác, những hoa sen. Và tôi sẽ bao phủ phần này của bầu trời giống như bao phủ toàn bộ nước Nga. Và nếu tôi hoàn thành điều đó, tôi sẽ bao phủ bầu trời trên khắp Việt Nam. Và nếu tôi đã hoàn thành xong, và tôi sẽ đi tới bầu trời trên khắp Mexico. Và sau đó tôi sẽ làm cho các loài hoa và rồi các bạn luôn luôn có thể đi vào thiền định sâu hơn. Vì vậy tôi nghĩ rằng nó là quan trọng để tâm trí của các bạn không mất tập trung. Các bạn biết đấy, giữ sự tập trung trong việc cúng dường, thực hiện nó sâu hơn và chi tiết hơn khi các bạn thiền vũ điệu sư tử. Và tôi dự định nghĩ về kiếp trước của mình và tôi hoàn thành. Các bạn biết đấy, tôi có kiếp trước của mình, tôi đang suy nghĩ về kiếp trước. Con người thì rõ ràng điều gì họ đang làm thì rõ ràng tôi đang chờ đợi người thầy tiếp tục. Các bạn biết đấy, và tôi vẫn có thời gian. Rồi thì tôi sẽ đi sâu hơn. Vậy nên các bạn phải học cách làm điều đó đi sâu hơn. Đừng bắt đầu mơ mộng. Các bạn biết đó. Đừng bắt đầu nghĩ về bữa trưa. Hãy đi sâu hơn vào câu chuyện rồi dựng toàn bộ một bối cảnh mới về câu chuyện về kiếp trước này. Và tương tự thế, các bạn có thể luôn luôn đi sâu hơn. Vì vậy đừng mất đối tượng. Và dù cho đó là một buổi cúng dường hay một kiếp trước, và cứ chỉ bắt đầu đi sâu hơn và sâu hơn và sâu hơn được rồi. Đó là những câu hỏi và tôi xin lỗi tất cả mọi người. Rất nhiều người đã viết các câu hỏi, tôi không thể trả lời được tất cả, nhưng tôi hạnh phúc để thử. Tôi khuyến khích các bạn hãy xem chương trình Victory buổi sáng. 5 ngày một tuần, chúng tôi trả lời các câu hỏi của mọi người. Những người đã chạy tới và họ đặt những câu hỏi về cuộc sống của họ. Và tôi nghĩ đó là một điều tuyệt vời để làm khi các bạn dùng bữa sáng. Rồi chúng ta sẽ dùng cà phê hay một vài chiếc bánh donut. Và chúng ta thảo luận về các câu hỏi của mọi người. Vậy nên nếu các bạn có thêm các câu hỏi, các bạn có thể gửi chúng trong chương trình Victory. Và dần dần chúng tôi có thể đi tới câu hỏi của các bạn. Được rồi, chúng ta có 20 phút nữa phải không Tim? Và hãy nói về làm thế nào tôi có thể gia tăng phần dư, làm thế nào tôi có thể có một cơ hội tốt hơn để nhìn thấy tính không trực tiếp trong kiếp này. Giống như tôi có thể làm một vài điều gì để giúp bản thân tôi sẵn sàng hơn. Và tôi chỉ muốn nói rằng nó cực kỳ tuyệt vời để nhìn thấy tính không trực tiếp. Nó cực kỳ tuyệt vời, nó là điều tuyệt vời nhất mà có thể diễn ra trong toàn bộ cuộc đời của các bạn, được chứ? Tôi có thể nói rằng tôi đã sống một đời rất dài và tôi đã có rất nhiều điều hạnh phúc tuyệt vời trong cuộc đời mình. Rất nhiều những điều tuyệt vời nhất có lẽ là nhìn thấy tính không trực tiếp. Không có gì giống như thế, các bạn biết đấy. Và hãy tưởng tượng các bạn đang sống trong một thế giới giống như thế giới ngay lúc này. Và virus đã lan rộng trên toàn thế giới. Nó là một tình huống vô cùng đáng kinh ngạc.
Trong Lam Rim, chúng ta cố gắng chăm chỉ để có phần thiền về cái chết thật tốt. Chúng ta vô cùng cố gắng. Chúng ta đã cố gắng trong nhiều năm và nhiều năm và nhiều năm để thực hành thiền về cái chết. Bởi vì thiền về cái chết được cho là thức tỉnh tôi, và thiền về cái chết được cho là giải phóng trái tim tôi, và mở rộng trái tim tôi, và mở mang tâm trí của tôi. Và sau đó tôi sẽ làm điều rất quan trọng trong cuộc sống. Tôi sẽ làm những điều quan trọng nhất trong cuộc sống. Và tất cả chúng ta đều thật may mắn vì có con virus này xung quanh chúng ta. 2 tháng trước, khi chúng tôi đang quay phim về Lam Rim, tôi và Tim và Stanley, và chúng tôi đang quay Lam Rim tại trường đại học 2 tháng trước. Virus lúc đó không thực sự chạm tới Mỹ, nhưng bây giờ chúng tôi đứng số 1. Tôi không biết nữa, bởi vì những người Mỹ quá bướng bỉnh, họ sẽ không ở trong nhà và họ sẽ không ai thích đeo khẩu trang. Và vì vậy, nhiều người đã chết và tôi biết những người đã qua đời. Tôi thường giúp đọc những lời cầu nguyện cho những người đã qua đời và tôi bận bịu cả ngày để thực hiện cầu nguyện cho những người đã qua đời. Mỗi ngày đều có một email mới về ai đó đã qua đời. Vì vậy, thực sự, chúng ta có thể nói rằng virus này đã là một Lam Rim đáng kinh ngạc. Vì vậy, các bạn và tôi, Tim và Stanley và tất cả chúng ta đã thực hiện một khóa Lam Rim tuyệt vời. Chúng ta đã thực hiện một khóa học 2 tháng tuyệt vời. Chúng ta đã có rất nhiều Lam Rim vĩ đại. Nhưng cùng lúc đó, thế giới đã có một khóa Lam Rim vĩ đại được gọi là virus COVID và gần như toàn bộ thế giới. Tôi nghĩ lần đầu tiên trong hàng trăm năm, toàn bộ thế giới đã cùng thực hiện thiền về cái chết. Toàn bộ thế giới đã cùng nghĩ và vẫn nghĩ về tôi có thể chết trong tuần tới. Khi thực phẩm của tôi được chuyển tới ngày hôm nay, tôi đã phải rửa từng thứ một. Các bạn biết đấy, mỗi quả táo, mỗi quả cam, tôi đã phải rửa chúng từng quả một. Và vì thế tất cả chúng ta đều nghĩ về cái chết. Và hãy tưởng tượng rằng các bạn đang ở trong một thế giới giống như thế này, và trong sâu thẳm mỗi người đều sợ hãi. Có một loại bệnh tinh thần rất nặng ngay lúc này trên thế giới. Hiện nay các bác sĩ đã bận rộn, các bác sĩ đã rất bận rộn trong 2 hay 3 tháng, nhưng lúc này tôi không biết nữa. Tôi nghĩ trong mỗi quốc gia các bác sĩ tâm lý rất bận rộn. Các bác sĩ tâm lý rất bận rộn bởi vì rất nhiều người bị trầm cảm, rất nhiều người đã suy nhược. Tại Mỹ, rất nhiều người đang đánh nhau trong nhà. Bạo lực trong gia đình giữa chồng và vợ thì cao nhất nó chưa từng có. Và quá nhiều người bị lo âu, mọi người mệt mỏi vì cách ly. Tôi cũng mệt mỏi. Tôi và Tim, chúng tôi đang nói chuyện. Anh ấy đã đi một chuyến ô tô kéo dài 45 phút. Tôi đã nói với anh ấy, không, tôi đã đi một chuyến ô tô trong 1 giờ, và rồi chúng tôi rất phấn khích. Tôi và Veronica đã đi một chuyến ô tô, và trong khoảnh khắc này đúng trước. Hãy tưởng tượng nó sẽ cảm giác thế nào nếu các bạn có thể nhìn thấy 1.000 các hành tinh khác. Các bạn thấy đấy, hãy tưởng tượng các bạn sẽ cảm thấy thế nào trên hành tinh này, nơi mỗi một người đang lo lắng về virus này. Hãy tưởng tượng, nếu cùng một lúc các bạn có thể nhìn thấy 1.000 các thế giới khác. Và nếu các bạn đã biết, các bạn sẽ có thể là giáo viên trên mỗi thế giới. Các bạn thấy đấy, điều đó thật tuyệt vời. Giống như hãy tưởng tượng các bạn là giáo viên Lam Rim trong thành phố của các bạn, và hãy tưởng tượng rằng các bạn là giáo viên Lam Rim cho đất nước của các bạn, và rồi hãy tưởng tượng các bạn là giáo viên Lam Rim cho toàn bộ thế giới, và rồi hãy tưởng tượng các bạn là giáo viên Lam Rim cho hàng ngàn thế giới. Khi các bạn có thể nhìn thấy trực tiếp, và sau đó cảm giác đó sẽ như thế nào để tự do khỏi một thế giới, cảm giác đó sẽ như thế nào? Tôi thực sự tận hưởng cuộc sống của tôi trong thế giới này, bởi vì tôi có cơ hội liên tục di chuyển. Tôi đã ở rất nhiều quốc gia, tôi có nhiều người bạn mà tôi rất yêu quý, rất nhiều trong rất nhiều quốc gia. Tôi rất may mắn và tôi đã
học các gia vị của mỗi quốc gia ngon như thế nào. Mọi người khác nhau của mỗi quốc gia đều khác nhau. Và điều thú vị và vui vẻ đối với tôi và chúng tôi đã trở thành những người bạn thân. Và hãy tưởng tượng rằng nó là cách cho nhiều thế giới. Các bạn thấy đấy, không phải cho một quốc gia hoặc 2 quốc gia hoặc 20 quốc gia hoặc 100 quốc gia. Nhưng hãy tưởng tượng các bạn đang chơi trong nhiều thế giới, trên nhiều hành tinh. Hãy tưởng tượng điều đó. Và đó là loại quảng cáo bán hàng của tôi cho việc nhìn thấy tính không trực tiếp. Các bạn không thể hình dung nó vui nhộn thế nào khi chơi trên 1.000 thế giới cùng một lúc. Và nó khác bao nhiêu khi sống trong một thế giới được chứ? Hãy cố gắng tưởng tượng. Vì vậy, các bạn có thể làm nó và các bạn có thể đạt được. Các bạn có thể đi đến đó. Và nếu các bạn nghiên cứu Lam kỹ, các bạn có thể đi đến đó. Chúng ta sẽ có một lớp dịch. Tôi đoán Tim, điều này được đưa ra trước lớp dịch thuật hả? Ngày 19 tháng 5, được rồi, lắng nghe những cuốn sách cổ, chỉ lắng nghe. Vì vậy, tôi sẽ nói, điều đầu tiên, hãy hào hứng về việc nhìn thấy tính không. Tính không thì giống như một cánh cửa mà các bạn phải đi qua để thấy tất cả các thế giới, để trải nghiệm. Tôi nhớ tôi đã đưa thầy của tôi đến Brazil và tôi đã đưa thầy ấy tới những bãi biển tuyệt vời ở Rio de Janeiro, Ipanema. Và thầy ấy thì kiểu như, điều này thật tuyệt. Vì vậy, chỉ tưởng tượng rằng các bạn có thể đi tới nhiều ngàn thế giới, nhưng các bạn chỉ phải đi qua cánh cửa đó. Các bạn chỉ phải nhìn thấy tính không trực tiếp. Vì vậy, ở đây là một vài điều các bạn nên làm. Và tôi chỉ có khoảng 5 phút. Tôi sẽ chỉ là một danh sách của chúng cho các bạn. Số 1, nghiên cứu. Và sau đó các bạn nên nghiên cứu. Rồi các bạn nên nghiên cứu được chứ. Có 300.000 cuốn sách tuyệt vời của truyền thống này. John Brady đang bảo tồn chúng. Và mỗi một cuốn trong số chúng thì thật là đáng kinh ngạc được chứ. Mỗi một cuốn trong số chúng là một hộ chiếu tới 1.000 thế giới. Vì vậy, theo quan điểm của tôi, nếu các bạn không tận dụng lợi thế của những cuốn sách này, nếu các bạn không học chúng và đọc chúng, có nhiều cuốn sách mới đang được phát hành từ nhóm dịch Mixnut. Các bạn phải nhìn chúng mỗi ngày, các bạn phải đọc chúng một chút mỗi ngày. Đó là điều chính đầu tiên các bạn phải làm. Đó là các bạn phải làm điều đó. Điều thứ hai, nếu các bạn biết Lam Rim, các bạn phải tìm một người thầy tuyệt vời. Các bạn phải tìm một người thầy tốt được chứ. Các bạn phải tìm một truyền thống thực sự. Và Lam Rim là truyền thống thực sự. Lam Rim là điều thực. Và nếu các bạn nghiên cứu nó, các bạn có thể đạt được mục tiêu đó. Mọi thứ đều ở đó. Lam Rim thì đầy đủ. Vì vậy, hãy duy trì nghiên cứu Lam Rim. Hãy vào trang The Knowledge Base. Hãy đến với những Lam Rim cổ. Nghiên cứu. Lắng nghe. Hãy nghe nó trong xe hơi của các bạn. Hãy nghe nó trong bữa sáng của các bạn. Hãy nghe nó khi các bạn có thời gian rảnh rỗi nào đó. Và hãy nghiên cứu được chứ. Vì vậy các bạn phải làm điều đó. Các bạn phải có một người thầy. Nó thì không đủ, tôi không biết nữa. Một cuốn sách thì không đủ, những video thì không đủ. Các bạn phải có một sự kết nối với một người thực. Và ACI có rất nhiều giảng viên tuyệt vời. Và các bạn biết đấy, đó sẽ là những giảng viên, những người có thể đến nơi các bạn sống. Và tất cả chúng tôi rất hạnh phúc để giúp đỡ các bạn, được chứ? Điều tiếp theo tôi sẽ nói là hãy phục vụ. Các bạn phải chăm sóc mọi người ở nơi các bạn sống, được chứ? Có những người già ở khắp mọi nơi, có những người bệnh ở khắp mọi nơi, có những người đói ở khắp mọi nơi, có nhiều người nghèo ở khắp mọi nơi. Và hãy chỉ biến nó thành một phần của cuộc sống của các bạn, rằng các bạn chăm sóc họ mỗi ngày, được chứ? Tôi không biết nữa, 1 giờ hay gì đó. Hãy lái xe chở người già. Tôi biết Ellie, thượng tọa Ellie. Cô ấy đã nghiên cứu Lam Rim trong, tôi không biết nữa, 30-40 năm. Và cô ấy vẫn lái xe chở người già đến tiệm tạp hóa mỗi tuần.
Cô ấy lên xe và cô ấy đi đón những người nghèo và cô ấy đưa họ đến cửa hàng tạp hóa và cô ấy đợi họ trong khi họ mua thực phẩm của họ. Và đây là người phục vụ, người phụ trách một tổ chức lớn. Các bạn biết đấy, cô ấy có thể đi giảng ở tất cả mọi nơi trên thế giới và cô ấy có thể thiền. Cô ấy biết tất cả các cuốn sách, cô ấy đã giúp dịch kinh Năm Đoạn Kim Cương mà chúng tôi đã hoàn thành. Nhưng cô ấy vẫn vào xe của cô ấy hàng tuần và cô ấy cho đi vài giờ cho những người già hơn và cô ấy bận rộn, cô ấy có nhiều việc để làm, nhưng cô ấy phục vụ mọi người. Vì vậy, nếu các bạn muốn nhìn thấy tính không trực tiếp, hãy nghiên cứu. Tìm một người thầy tuyệt vời và phục vụ họ và tiếp đó các bạn không thể nhìn thấy tính không trực tiếp trừ khi các bạn đang thiền định mỗi ngày. Và những người trong chúng tôi, những người là những giảng viên ACI, DCI này, nếu chúng tôi rất trung thực với các bạn, có nhiều lần trong cuộc đời tôi, khi tôi đã dừng thiền, giống như tôi đã không thiền trong một thời gian, tôi lười, tôi bận, tôi nghĩ tôi sẽ thiền tuần tới hoặc điều gì đó tương tự như thế. Vì vậy, mỗi người đang nghiên cứu Lamrim, mỗi người, tất cả chúng ta đều có những lúc trong đời khi chúng ta không thiền thật tốt hoặc chúng ta quá bận. Vì vậy, phải làm gì? Hãy cài ứng dụng đó. Nó được gọi là gì nhỉ? Insight Timer. Tôi yêu nó. Các bạn biết đấy, có lẽ cái tên đã đến từ nhóm Vipassana, tôi không biết nữa. Vì vậy, hãy cài ứng dụng Insight Timer. Được chứ, tôi dùng cái của tôi mọi lúc. Hãy cài ứng dụng đặt giờ này Insight Timer và cài nó 10 phút và thiền trong 10 phút, được chứ? Nếu các bạn giống tôi và các bạn đã có những lúc trong cuộc đời khi các bạn dừng thiền trong 3 ngày hoặc 3 tuần và sau đó các bạn phải quay lại trên lưng ngựa. Được rồi, các bạn phải quay lại và cài ứng dụng Insight Timer và hãy đặt 10 phút và chỉ thiền trong 10 phút. Mỗi Chủ nhật tăng thêm 1 phút, được chứ? Mỗi Chủ nhật tăng thêm 1 phút. Đừng thiền 1 giờ trong ngày đầu tiên, nó sẽ không hiệu quả, được chứ? Nếu các bạn chưa thiền, nếu các bạn đã không bao giờ thiền hoặc các bạn đã dừng thiền, các bạn biết đấy, các bạn bận rộn rồi bắt đầu lại. Các bạn phải bắt đầu lại tại thời điểm bắt đầu lại từ 10 hoặc 15 phút, được chứ? Và rồi mỗi lần 1 tuần tăng nó lên 1 phút và rồi các bạn biết đấy, các bạn sẽ sớm thiền được 1 giờ trong vòng, các bạn biết đấy, 9-10 tháng các bạn sẽ thiền được 1 giờ mỗi ngày. Within 9-10 months, you'll be doing an hour every day. And to be honest, và thành thật mà nói, các bạn không thể nhìn thấy tính không trực tiếp nếu các bạn không thiền 1 giờ một ngày. Nếu các bạn không thể thiền định sâu trong 1 giờ một ngày, tôi không nghĩ các bạn có thể nhìn thấy tính không trực tiếp, được chứ? Vì vậy, đó là điều khác. Ý tôi là các bạn phải ngồi trên nệm thiền ít nhất 1 giờ một ngày. Đừng bắt đầu với 1 giờ một ngày bởi vì các bạn sẽ bỏ trong 3 ngày, được chứ? Vì vậy, hãy thiền 10 phút và chỉ nâng nó lên từ đó. Và thêm 1 phút mỗi tuần và các bạn chắc chắn các bạn sẽ có thể thiền trong 1 giờ. Cuối cùng tôi sẽ nói, một vài điều nữa. Ăn lành mạnh, được chứ? Đừng ăn vặt. Hãy học cách ăn lành mạnh, thực hành yoga và học yoga nếu các bạn có thể. Tôi ghét yoga. Tôi không thích tập luyện, nhưng nó giữ cho tôi sống và nó đã giữ cho tôi khỏe mạnh trong 67 năm. Ý tôi là trong suốt 20 năm vừa qua. Vì vậy hãy thực hành tập thể dục mỗi ngày, cố gắng đi ra ngoài dưới bầu trời xanh. Hãy cố gắng ra ngoài đi bộ, các bạn biết đấy, và chăm sóc cơ thể của các bạn. Bởi vì không có một cơ thể, các bạn không thể nhìn thấy tính không trực tiếp.
Vì vậy, những điều đó là những đề nghị của tôi. Thứ nhất, nghiên cứu rồi nghiên cứu mỗi ngày, nghiên cứu điều gì đó mỗi ngày. The Knowledge Base có 5.000 bài giảng trên đó. Đừng nói với tôi các bạn không thể tìm thấy điều gì đó để nghiên cứu. Chúng thì miễn phí và chúng có rất nhiều ngôn ngữ. The Knowledge Base tôi đoán. Vì vậy, đó là điều đầu tiên các bạn biết đấy. Tìm một người thầy tốt, có mối quan hệ với một người thầy tốt và rồi chăm sóc, phục vụ tất cả mọi người, phục vụ người bệnh, phục vụ người nghèo, làm điều gì đó mỗi tuần để phục vụ mọi người. Và rồi các bạn phải thiền thường xuyên và các bạn phải chăm sóc cơ thể của các bạn. Cơ thể của các bạn thì giống như một cái xe hơi đi thuê. Khi các bạn được sinh ra, nó giống như các bạn đã đi đến sân bay và các bạn đã thuê một cái xe hơi và các bạn bị mắc kẹt với chiếc xe hơi này trong cả cuộc đời của các bạn. Nếu chiếc xe hơi này bị hỏng, các bạn không thể nhìn thấy tính không trực tiếp. Nó thì không thể. Vì vậy các bạn phải chăm sóc tốt cơ thể của các bạn, ăn lành mạnh, ngủ tốt, xem một chút Netflix nhưng không quá nhiều được chứ. Hãy đặt giới hạn rồi dừng. Nó quan trọng để thư giãn, nó quan trọng để nghỉ ngơi. Đối với tôi làm việc chăm chỉ tới 9 giờ và rồi tôi nói được rồi. TC Michael, bạn có thể xem TV và tôi sẽ xem Netflix hoặc cái gì đó. Và vì vậy, làm việc chăm chỉ và rồi hãy nghỉ ngơi. Nhưng các bạn phải nghỉ ngơi. Và đó là tất cả. Và cầu nguyện tới các vị thầy của dòng truyền thừa Lam Rim. Hãy dành thời gian cầu nguyện, thỉnh nguyện họ giúp đỡ. Đó là cách cuốn Lam Rim vĩ đại của Ngài Tsongkhapa đã được viết. Ngài đã cầu nguyện sự giúp đỡ của những người thầy Lam Rim trong lịch sử và họ đã đến với Ngài và họ đã giúp Ngài nhìn thấy tính không trực tiếp được chứ. Vì vậy, đó là lời khuyên của tôi. Tôi mong chờ nhìn thấy các bạn tại kỳ Lam Rim trực tuyến tới. Chúng tôi sẽ thực hiện nó. Chúng tôi đã dự định làm điều đó vào tháng 7 ở Mexico. Và chúng tôi không thể đi. Vì vậy, chúng tôi sẽ thực hiện nó trực tuyến và chúng tôi sẽ liên lạc với các bạn. Và một lần nữa, tôi muốn cảm ơn nhiều người trên khắp thế giới. Những người làm việc rất chăm chỉ để làm khóa Lam Rim này có sẵn cho mọi người. Tất cả các bạn, phiên dịch tất cả những người giúp đỡ trực tuyến, các bạn biết đấy. Những chương trình và những điều giống như thế, nó thật tuyệt vời. Bao nhiêu người đã giúp đỡ và đặc biệt tôi muốn cảm ơn Jim Long Hao lần nữa vì làm việc rất chăm chỉ để làm điều này xảy ra. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong kỳ Lam Rim tới.